Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Học Nguyễn, kênh chuyên phân tích và bình luận về gà chọi. Trong chương trình hôm nay thì có rất là nhiều các câu hỏi của các bạn đã đưa đến cho chương trình. Thì có một số câu hỏi nó cũng trùng nên là mình xin trả lời theo một số cái câu hỏi mà mình đã tóm tắt ở trên đây để cho các bạn nào mà có những con gà mà trùng với những cái câu hỏi ở trên comment của các bạn gửi thì các bạn cũng xem con gà mình có những cái đặc điểm giống này để mình xem là có nên dùng để vui chơi giải trí hay không. Thì đi vào nội dung của chương trình, câu hỏi của các bạn là câu hỏi thứ nhất là của bạn Trần Linh. Bạn Trần Ninh, gà có 5 vảy phủ địa là gà gì? Gà có 5 vảy phủ địa hay 4 vảy nó gọi là bản phủ kỹ giáp. Đây là những con gà mà có nước bền. Nếu mà gà mà có 5 vảy phủ địa là gà về sâu khuya là có nước bền nên là vẫn dùng được bình thường. Những cái vảy này không có cái gì mà đáng ngại, vẫn dùng bình thường nhé. Câu hỏi thứ hai là của bạn Nguyễn Công Hội. Gà cánh đôi, giữa cánh bị thiếu một lông, một lông cánh, song lô 2 có kết cánh hết cánh đôi không? Tức là con gà của bạn Nguyễn Công Hội là gà cánh đôi, tức là gà nó gần như là gà áo tơi, tức là cánh nó bị chẽ, thì nó cái khoảng giữa thì nó bao giờ nó cũng hở, nó không có lông. Nhưng mà sang lông 2 thì dĩ nhiên nó sẽ ra một lông nữa. Cũng như mình đã nói chuyện ở trên cái kênh này, có bài viết mà mình đã nói về cái lông chỉ tuổi đấy. Thì thường gà lông 1 ấy, thì thường nó có 12 cái cọng lông từ lông trục trở vào là nó có 12 cái cọng lông. Nhưng mà sau khi lên lông 2 là gà nó sẽ la thêm một lông nữa là lông thứ 13, tức là gà lông 2 là 13 lông. Thì con gà đấy nó khi nó khô hẳn thì có nghĩa là con gà đã cứng 2 năm, tức là lên lông 2. Còn nếu mà lông của nó bắt đầu nhú ra là hết lông 1 nó chuẩn bị sang lông 2 bắt đầu nó nhú ra. Đến khi lông nó khô hẳn là gà đã cứng tuổi, là cứng lông 2, gọi là lông chỉ tuổi. Thì các bạn nào mà cái đặc điểm này để các bạn mà muốn biết mà lưu ý này, riêng cái lông chỉ tuổi ấy, thì mình đi mình xem con gà của người ta thì mình vạch cái cánh nó lên. Thường là lông 1 là gà có 12 cái lông cánh cứng đẹp thì là gà lông 1. Bắt đầu sang thứ khoảng là tháng 18, tức là 5 rưỡi thì gà sẽ ra một cái lông nữa gọi là lông thứ 13. Khi cái lông đấy nó cứng là con gà đã tròn 2 năm tuổi, nên các bạn cũng lưu ý điều này để phân biệt là con gà nó có bao nhiêu tháng tuổi. Bạn Nguyễn Công Hội là con gà của bạn áo tơi, tức là gà cánh tre. Thì bạn có hỏi là sang lông 2 gà có ra lông thì nó có hết cánh tre không? Thì riêng cái câu hỏi này thì mình xin trả lời cho bạn Công Hội là con gà của bạn là gà cánh tre, tức là gà có cánh áo tơi. Thì sang lông 2 thì nó vẫn ra thêm một sợi lông nữa, thì cái cánh đấy nó khỏe lên và nó cũng đỡ đi. Tuy nhiên là cái đôi cánh này là cái đôi cánh nó cũng không được đẹp, bạn cũng lưu ý về điều này. Câu hỏi thứ ba là của bạn Khánh Hằng. Gà 2 chân có vảy đại giáp, 1 chân có nghiên giáp ngoại có chơi được hay không? Bạn Khánh Hằng thân mến, gà của bạn là 2 chân đều có đại giáp, tức là niên giáp nội, mà 1 chân lại có vảy niên giáp ngoại có chơi được. Bạn hỏi là có chơi được hay không, thì xin thưa với bạn là những con gà mà có niên giáp nội mà vẫn có niên giáp ngoại, nhất là những niên giáp ngoại mà đóng ở khu vực cựa ấy, thì thường gà vẫn dùng được bình thường. Nếu mà những con gà trên mà chân cẳng khô, ngón khô, eo thắt mở rộng 14 hướng mà quải ngắn, đùi dài, thân hình gà đẹp, mắt sáng nì thì vẫn nuôi dùng chơi giải trí rất là tốt, không có vấn đề gì. Bạn cứ nuôi cho nó khỏe và vẫn dùng được bình thường. Câu hỏi thứ tư, gà 2 hàng kẽm chơi được không? Cái câu hỏi này thì mình đã làm trên chương trình nhiều.
Gà có 2 hàng kem, 1 hàng độ, gọi là độ tam tầng. Độ tam tầng là vảy độ đều nhau thì vẫn đẹp, vẫn chơi sử dụng bình thường. Cái độ này không có vấn đề gì, tại vì độ tam tầng cũng là những cái độ đẹp vẫn dùng bình thường. Câu hỏi thứ 5 là của bạn Nguyễn Huy. Cháu có con gà có đôi chân độc biên, một chân có độ song khai, một chân có độ thập hậu, có chơi được không? Xin đoạn Nguyễn Huy thân mến, nếu mà trường hợp gà của bạn là có độc biên, thường là tức là có một hàng biên ngoại chạy từ gối xuống đến ngón ngoại, chạy đều, dài đều đẹp, thì con gà này có những chân đòn rất là đặc biệt. Bạn nên nuôi cho nó tốt. Và hơn nữa là bạn có hỏi là một chân có thập hậu có chơi được không? Vảy thập hậu có nghĩa là cái gì? Vảy thập hậu tức là ở khoảng giữa có một vảy nó cùng với là 2 hàng vảy của hàng kẽm thì nó tạo thành hình chữ thập giữa độ và kẽm, giữa hậu và vảy kẽm, gọi là thập hậu, thập kẽm. Những con gà có thập hậu là những con gà là đẹp, gà hay. Như trường hợp này cũng như gà phản hậu, tức là một nửa của hậu nó úp ngược lên gối và một nửa thì nó úp ngược xuống dưới cựa, cũng gọi là gà phản hậu. Thì những con gà này là những con gà có hậu đẹp, bạn cũng nên nuôi và chăm sóc cho nó tốt để vui chơi giải trí. Câu hỏi thứ 6 là bọn Nguyễn Tuấn Anh. Gà có một hàng kem có chơi được không? Câu hỏi này thì mình cũng đã làm trên chương trình rồi, nhưng mà bạn hỏi thì mình cũng trả lời luôn trong chương trình là gà có một hàng kẽm mà một hàng độ thì nó độ song khai, là những chân độ vẫn là gà chân độ bình thường, vẫn chơi được bình thường, không có vấn đề gì. Nếu mà trường hợp mà gà không có kẽm, tức là chỉ có một hàng độ không, đó là độ nhập hậu, thì nếu mà trường hợp mà không có hàng kẽm, chỉ có một hàng độ, hàng độ thì có nghĩa là gà bị mất hàng kẽm thì nó chân độ đấy nó không được đẹp. Nhưng các bạn cũng phải xem cho nó kỹ, xem nào cái trường hợp gà của mình có phải là độ nhập hậu hay không. Câu hỏi thứ 7 là của bạn Hải Đăng. Gà có một hàng độ, một hàng kẽm, được 3-4 vảy thì hết, có chơi được không? Con gà của bạn Hải Đăng tức là một độ, một kẽm độ song khai, nhưng tuy nhiên hàng độ của bạn, gà của bạn thì chỉ được có 3-4 hàng, tức là nó không dài to đều lên đến gối, thì có nghĩa là con gà này vẫn sử dụng được, nhưng mà tỷ lệ ăn độ của con gà này nó không được cao. Nhưng mà nếu trường hợp mà gà mà hàng độ nó không được đẹp, ngược lại mà chân cẳng nó đánh giá là được, khô eo ngón đẹp, quản ngắn, vảy mặt tiền sáng rõ ràng, mà thân hình gà đẹp, cổ niền xuôi ghim đẹp thì mình vẫn sử dụng được. Tuy nhiên nếu mà trường hợp mà vảy độ nó đã không được đẹp, nó chỉ được có 3-4 vảy là nó bị mất độ, thì mà thân hình gà không được đẹp, nhiều yếu tố trên thân thể gà nó không được đánh giá cao, thì các bạn cũng phải xem nếu con gà này nếu mà được đánh giá cao thì hãy sử dụng, mà không thì mình không sử dụng con gà này được. Câu hỏi thứ 8 là của bạn Trần Ngọc Phát. Bạn Trần Ngọc Phát có con gà mái có 7 móng đen, có 1 móng trắng ở giữa, có độ mái được không? Thì câu hỏi này mình xin phân tích và bình luận trả lời như thế này để cho bạn hiểu thêm về con gà mái. Nếu mà trường hợp con gà mái của bạn là Trần Ngọc Phát, tức là có một móng trắng ở giữa thì gọi là bạch đầu hổ, có nghĩa là con gà này nó cũng có cái vạch tài, chân vạch tài. Nhưng mà tuy nhiên để chọn một con gà mái tốt thì mình cũng phải xem tổng thể, tức là mình giữ cái trạng cân gà khoảng 2 cân đến 2,4 cân trở về, thân hình xuôi, các yếu tố là đẹp thì mình sẽ giữ làm mái được. Còn nếu mà chỉ có cái vảy vạch đầu hổ thôi mà nhiều cái yếu tố chân nó không được đánh giá cao, hoặc là thân hình nó không được đẹp lắm, thì nó không được đánh giá cao, thì bạn cũng phải xem là nên có giữ hay không. Bởi vì sao? Bởi vì là con gà ấy, thì con gà con thì nó sẽ mang cái gen của con gà mái mẹ nhiều hơn là con gà mái bố, nên là cái công tác mà tuyển lựa một con gà mái chuẩn để làm gà mái gốc, mái nền để mình nai tạo, để mình
làm giống thì công tác đấy nó cũng hết sức quan trọng. Bởi vì sao? Bởi vì mình nuôi được một con gà 7-8 tháng, sau khi nó nứa thứ hai, tức là nứa trứng đầu tiên là mình đã bỏ đi, mình không sử dụng được, đến nứa thứ hai bắt đầu mình mới sử dụng được, thì nó mất khoảng 2 năm thì nó mới ra được một cái lứa con để mình kiểm nghiệm xem là cái chất lượng của đứa con đấy nó có chất lượng hay không, nó có đạt yêu cầu hay không. Bởi vì vậy nên là khi chọn một con gà mái để làm giống, các bạn phải hết sức cẩn thận và chú ý, tại vì cái thời gian nó rất dài. Nếu mà mình mà không cẩn thận mà lựa chọn để mà tìm được một con gà mái chuẩn tông dòng ấy, thì sau khi mình mất 2 năm mình nuôi nó, chăm sóc nó, tốn rất nhiều công mà con nó không đạt được theo yêu cầu của mình thì mình sẽ rất là tốn rất nhiều thời gian. Nên là các bạn hết sức lưu ý đến cái con gà mái làm giống, mái gốc, mái nền, ta nên chọn những tông gà ra con là có nhiều năm tháng người ta sử dụng, tỷ lệ con là nhiều con xuất sắc, thì các bạn hãy tìm đến những dòng gà đấy để giữ, để nai tạo thì nó sẽ tỷ lệ nó sẽ có cái cơ hội là đàn con nó hay, là nó tỷ lệ nó cao hơn nhé. Nên là bạn nên lưu ý cái điều này. Bạn Trần Ngọc Phát nên lưu ý điều này. Câu hỏi thứ 9 là của một bạn là gà có ghim nọt ngón tay giữa có chơi được không? Riêng câu hỏi này thì mình phân tích thêm như thế này. Để mà lựa chọn một con gà chọi, cái công tác mà kiểm tra cái ghim, tức là cái xương đằng đuôi đằng sau dưới cái phao câu ấy là hết sức quan trọng. Nếu mà trường hợp một con gà mà có cái ghim nó quá rộng, tức là nó rộng hơn hẳn một cái ngón tay giữa của mình đây, mà cái ghim đấy nó không được dài ra, là cái thứ nhất. Cái hai, đầu ghim nó không được nhọn, thì các bạn không nên sử dụng con gà này nhé. Nếu giả sử trường hợp mà cái ghim của con gà đó nó rộng hơn một cái ngón tay này, nhưng mà cái ghim nó dài ra, mình cảm nhận thấy là cái đầu ghim nó rất dài và hai cái đầu ghim nó nhọn, nó thẳng, thì ta còn tạm sử dụng được. Nhưng mà nó cũng không bằng những cái ghim đẹp vừa bằng đầu ngón tay út thì ghim nó đẹp hơn. Vì vậy nên những con gà mà có cái ghim rộng mà hai cái đầu ghim nó lại tròn, có nghĩa là không dài, không nhọn, không sắc, mà hai đầu ghim có khả năng nó lại cọc vào trong nữa, thì tốt hơn hết là các bạn không nên sử dụng những con gà có cái ghim sống như thế này, là tỷ lệ phát huy của đôi chân nó rất là kém. Nên là các bạn lưu ý điều này. Mới hơn nữa là những con gà mà ghim quá rộng thì nó sẽ thở nhiều, nên là các bạn lưu ý điều này. Để chọn những con gà ghim là phải chuẩn. Cái yếu tố chọn ghim trong con gà chọn nó hết sức quan trọng, nên là cố gắng các bạn phải chọn cái ghim làm sao nó vừa bằng đầu ngón tay út của mình đây, tức là hai cái ghim nó sát vào nhau vừa bằng hai cái cạnh của ngón tay út, và hai cái ghim nó dài bằng nhau và nó đầu ghim nó sắc, nó dài, thì đó là ghim chuẩn và ghim đẹp. Câu hỏi này, câu hỏi thêm là câu hỏi thứ 10 đặc biệt này của bạn là Tô Văn Quân. Gà 2 kỳ đầu, thế là thế ôm đấm, mà kỳ sau nó đổi thế. Những con gà mà nó đổi thế đánh chứng tỏ là con gà này nó có nhiều lối, là gà hay. Vì do là khi gặp một con gà khác thì nó sẽ thay đổi cái lối đánh, là cái chuyện là bình thường. Những con gà nó đổi thế là những con gà hay, là bạn cứ yên tâm. Có những con gà mà đổi thế có nghĩa là con gà này nó biết tùy theo cái đối thủ mà nó sử dụng cái lối đá làm sao cho nó phù hợp để nó nhằm mục đích là chiến thắng đối phương. Đấy là những con gà gà thế, đổi thế, là những con gà đặc biệt. Nhưng mà các bạn Tô Văn Quân an tâm con gà của bạn. Con gà đổi thế là những con gà cũng là những con gà hay, nên bạn nuôi dưỡng chăm sóc cho tốt. Câu hỏi tiếp theo là câu hỏi 11 của bạn Phan Bảo. Một chân gà có xuyên đao, một chân có 2 vải xuyên đao, độ kem đẹp có dùng được không? Riêng cái câu hỏi của bạn Phan Bảo này thì mình sẽ bình luận thêm này. Nếu mà nói trường hợp gà xuyên đao ấy, thì một chân có vải xuyên đao thì là gà có vải đẹp, và một chân có 2 vải xuyên đao thì cũng là con gà đẹp.
mà thường thường thì có tam tà xuyên đao thì nó là đẹp hơn, hoặc là hai vảy mà nó xuyên xuyên xuống thì người ta gọi là hai vảy nguyệt tà, thì nó cũng là vẫn là gà có chân mặt tiền, có vảy tài, gà đẹp. Nên là gà của bạn nếu mà độ kém tất cả các yếu tố trên thân hình gà mà đẹp thì bạn cũng cố gắng chăm sóc cho tốt. Với con gà này là con gà có vảy tài mặt tiền. Câu hỏi thứ 12 là bạn Trần Quang Dần. Bạn có hỏi là chân gà có vảy huyền châm từ gối xuống cựa có dùng được không? Bạn Quang Dần thân mến, nếu mà trường hợp mà gà có 3 hàng vảy như kiểu vảy huyền châm từ gối xuống đến cựa thì người ta gọi là vảy 3 hàng nở, chứ không gọi là vảy huyền châm. Bởi vì gà 3 hàng nở là những hàng vảy như hình quả trám, 3 hàng từ gối xuống đến cựa gọi là 3 hàng nở. Đây là những con gà có tốc độ ra đòn nhanh và chân đòn đẹp, cựa phát huy rất là tốt, nên là những con gà này là những con gà cũng là những con gà hay. Bạn cũng nuôi dưỡng chăm sóc cho nó tốt để mình vui chơi giải trí. Trên đây là rất là nhiều các câu hỏi mà mình đã bình luận về những cái con gà của các bạn yêu quý đã gửi đến cho chương trình kênh Học Nguyễn trên bình luận về tướng của gà chọi. Một đặc điểm mình cũng xin bình luận thêm để cho các bạn nên là chú ý đến việc xem gà và nhận định về tướng con gà. Bởi vì trên đây là phần đa là các bạn luôn luôn hỏi về những cái vảy mặt tiền, tức là cái vảy của con gà chọi, tức là cái vảy tài của mặt tiền. Về cái đôi chân thì mình cũng xin phân tích thêm và nhấn mạnh thêm để cho các bạn nắm một cách tổng thể này. Tuy nhiên con gà thì lấy chân làm gốc, nhưng mà để quyết định để cái đôi chân có vảy tài mà nó phát huy hết cái khả năng của nó hay không thì ta phải đánh giá một cách tổng thể. Ví dụ như ta phải đánh giá từ cái mỏ, cái mào, xong ta đánh giá về đôi mắt, về khuôn mặt, về gò má, rồi là về mí, về cổ, về cánh, về trái chanh, về nườn, về thân hình gà, về lông mã, về phao câu, về đuôi, về ghim, về đùi, về gối. Xong ta mới đánh giá đến phần quản để cho nó có một cái tổng hợp, tổng quát thì ta mới phát hiện được là những cái yếu tố nào cần phải xem xét và những cái yếu tố nào được đánh giá cao, thì ta đi đến kết luận thì nó mới có cái cơ sở để nó tương đối chính xác. Chứ ta không nên vội vàng là đánh giá đôi chân có một điểm nào đó hoặc một vảy nào đó là ta cho con gà đấy là nó là con gà tài ngay. Cái điều đấy là điều là không chính xác. Bởi vì nên là mình cũng luôn luôn chia sẻ và nhắc nhở rằng là nếu các bạn yêu gà chọi thì ta hãy tìm hiểu một cách tổng thể tất tật các yếu tố trên toàn thân thể con gà và ta kết luận thì nó mới có cơ sở chính xác được. Nên các bạn hết sức lưu ý những cái điều này. Ở trong chương trình hôm nay thì mình trả lời một số cái comment của các bạn. Mình xin cảm ơn các bạn đã luôn luôn đồng hành cùng chương trình và đưa rất là nhiều câu hỏi, nhiều câu comment đến để cho Học Nguyễn chương trình kênh bình luận về gà chọi để phân tích và bình luận, để cho nhất là các bạn mới chơi có cái cơ sở để mình tham khảo, để mình tìm hiểu. Mình xin cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh, đã ấn nút like để động viên và cổ vũ cho chương trình. Mình mong các bạn tiếp tục đồng hành cùng chương trình và đưa đến cho chương trình nhiều câu hỏi, nhiều câu comment để cho chương trình ngày càng được tổng hợp và phong phú nhiều hơn. Mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Mình xin dừng video ở đây. Hẹn các bạn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Xin chào, hẹn gặp lại.